Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Sống ở Phú Yên. Các bạn ơi, hôm nay mình lại làm một món ăn đậm đà bản sắc quê hương Việt Nam. Đây là món cá giếc các bạn ạ. Cá giếc này là ở ngoài sông. Mình ở Trí Thạnh, Tuy An thì là con cá giếc này người ta đánh ở sông Ngân Sơn các bạn ạ. Đây các bạn này, người ta đi câu, đi đánh lưới hoặc gì đó rất là tươi, về mình mổ và rửa sạch. Hôm nay làm món cá giếc. Con cá giếc này ăn rất là tốt cho sức khỏe các bạn ạ. Mặc dù là nó hơi nhiều xương, nhưng mà mình làm sao ăn được cả cái xương của nó mềm đi là được các bạn ạ. Xem đến đây các bạn thử đoán của mình xem là mình làm món gì đây. Cá giếc này thì theo các bạn làm món gì là ngon? Mình chỉ làm một món đơn giản, đấy là cá giếc kho các bạn. Nguyên liệu để làm món cá giếc kho này rất là đơn giản. Đây là thịt lợn, mình cắt khúc, nó cỡ bằng bao diêm các bạn ạ. Còn ở dưới là hành củ, hành lá mình bó cuộn lại, mình rải ở dưới. Và ở dưới đây là gừng các bạn nhé, gừng củ mình thái. Mình quên mất mình lại cho xuống trước khi quay, bởi vì là cũng sợ là nó dài dòng văn tự quá, cho nên là mình làm sẵn trước. Cái gì mình bỏ bớt được là mình bỏ bớt các bạn ạ. Để làm món này ngon thì mình ướp nước mắm, một chút ớt. Đó, mắm ớt. Thịt lợn mình để xuống trước các bạn nhé. Cái này mình rán qua đi. Rán để cho con cá nó chắc cái thịt lại các bạn ạ. Khi mà kho thì nó không bị nát ra. Cá giếc mùa này rất là béo các bạn ạ. Con nào con đấy béo tròn này. Nếu như các bạn mà có những con cá giếc này mà sống ở sông ấy, thì là nó ăn những cái con tàu nhỏ, có sinh vật ở dưới ấy, thì mình làm là mình sẽ để nguyên cả con, không cần phần mổ. Nhưng mà chúng ta phải nhốt nó sống ở trong đấy 1-2 ngày cho nó thải hết cái bẩn ở trong người nó ra. Và mình rửa sạch, mình kho nguyên con. Mục đích của nó là mình sẽ lấy được cái máu của nó bổ. Còn đây mình đi chợ xa quá, không để thì nào mà để cho nó sống được. Mang về nhà thì nó cũng chết. Cho nên là mình phải mổ nó đi luôn. Mình phải làm tập đi. Theo Đông y thì với những người mà sức khỏe mà mới ốm dậy ấy, thì ăn cá giếc này vào nó rất là tốt cho sức khỏe. Có nhược điểm duy nhất đấy là con cá giếc này nó quá nhiều xương các bạn. Rất là thơm, là nên mùi thơm lắm các bạn ạ. Con ong này các bạn này, ở khu vực mình rất là nhiều ong. Hôm nay có người thấy mùi cá tươi thơm là nó lại vào đây, nó định ăn ở đây này.
Đấy, nó đang bò vào đấy các bạn. Nhiều khi nhà mình phơi cá ở trên sân thượng ấy, phơi tôm phơi cá là nó lên nó gắp là nó ăn, nó gọi cả đàn nó đến. Có những con là nó cắt, nó cắn xong rồi nó cắp đi mang về tổ nó ăn. Các bạn ơi, đây là tương các bạn ạ. Đây là tương truyền thống của Phú Yên các bạn nhé. Nó khác hoàn toàn so với tương truyền thống của miền Bắc Việt Nam hoặc là ở một số nơi khác. Các bạn nhìn kỹ, đây là hạt đậu. Hạt đậu. Còn những hạt nhỏ nhỏ trắng trắng đây các bạn này là gạo nếp đấy nhé. Đây này các bạn này. Đây là hạt gạo nếp. Còn đây là hạt đậu, đậu tương. Đó. Tương truyền thống của người Phú Yên. Mình sẽ kho cá với tương này các bạn ạ, để đảm bảo được một món ăn hấp dẫn với hương vị truyền thống của địa phương ở Phú Yên. Tất cả các nguyên liệu không quá rườm rà các bạn ạ. Mình có gì làm đấy. Nấu ăn là rất là mệt mỏi đối với các chị em rồi, cho nên bây giờ nếu mà mình cầu kỳ quá thì các chị em chắc là bỏ nấu ăn. Cho nên là nấu làm sao mà đơn giản nhất, ra chợ có gì mua đấy, làm sao để nấu lên được những cái hương vị tự nhiên của thực phẩm, không có quá nhiều cái nguyên liệu phụ gia để ướp vào đó. Mình ăn là cái hương vị tự nhiên của nó chứ không phải là ngon từ cái hương vị ướp vào các bạn ạ. Khác nhau đấy. Có rất nhiều trường phái về ẩm thực. Có những trường phái thì người ta phải ướp. Có những cái gia vị mà mình không thể mua được để làm nên món ăn. Thế còn của nhà mình là mộc mạc. Ăn con cá là phải có vị ngọt của cá, vị thơm của cá. Có những con cá nó phải có mùi tanh, có những con cá nó phải có vị ngọt. Chứ bây giờ ăn con cá lại ra cái ăn mùi vị của thịt chim thì không được rồi các bạn. Đến một lúc nào đấy mình ăn mà ô đây còn là cái món gì, hóa ra là món cá mình ăn rồi mà không biết thì lại không được rồi. Mình muốn là nổi bật lên cái hương liệu, cái hương vị gốc của nó. Mình nghĩ rằng là con cá giếc này nếu như nó giảm bớt xương đi thì chắc là sẽ rất có ít người được ăn, bởi vì là nó quá ngon ấy các bạn ạ. Nó có nhiều xương cho nên là nhiều khi người ta cũng ngại ăn, người ta không có mua. Để ăn con này rất nhiều xương. Nhưng mà với mình thì xương là chuyện nhỏ. Xương bò mình còn ninh còn như một được những khi là xương cá giếc các bạn nhỉ. Quan trọng là có cá giếc hay không thôi. Các bạn ơi, cá giếc này mình đừng có rán chín quá nhé. Rán là làm sao là mình rán vừa thôi, để cho con cá nó định hình con cá nó cứng. Khi mà mình kho cái xương nó mục mà con cá nó không bị nát bẫy đâu. Mà rán chúng ta rán kỹ quá thì ăn nó cũng bất ngon. Các bạn ơi, đây là mình làm nước hàng bằng đường các bạn ạ. Mình cho một chút đường, cho một ít nước vào để tạo cái màu caramel ấy các bạn. Mình cho thêm một chút dầu ăn vào các bạn nhé. Còn đây là hành củ mình thái lát. Mình đảo cho thơm vàng.
Và bây giờ đã chuyển sang màu caramel rồi các bạn ạ. Đến giai đoạn này mình có thể cho ớt vào đây các bạn nhé. Nhưng mà mình hôm nay mình sẽ không cho ớt vì là có người không ăn được cay và mình đã ướp để chia cho các bạn. Còn đây là cái nước tương mình cho vào, mình đảo đều. Các bạn mà ăn cay được các bạn cho 5-7 quả ớt, nhiều ớt vào đây vào đúng lúc này các bạn ạ, để cho nó ra cái tinh dầu của ớt ra cái vị cay của ớt này. Để cho thêm một chút nước. Chúng ta đun sủi lên nhé, rồi mới cho vào để kho cá. Mình cho cái nồi cái này vào để mình đun cho nó nóng nóng một chút các bạn ạ. Để cho nó nhỏ nhỏ nhiệt độ thôi, nhỏ lửa các bạn nhé. Không là nó cháy, bởi vì trong này nó chưa có gì cả. Nó sẽ ra mất cái mỡ trước. Cho nó hâm cho nó nóng nóng lên trong lúc chờ đợi cái nước nó sôi. Các bạn ơi, đây là những trái chanh nhà mình trồng được này. Đấy, con này bị ong nó châm này. Nước sôi, mình đun nước sôi rồi mình đổ vào các bạn nhé, chứ đừng để nước nguội mà nó sẽ tanh. Đó, cái nồi nó cũng vừa đủ nóng thì khi cho vào là nó không bị mất cái thời gian nó nguội lạnh. Đang quay dở cái công đoạn vắt chanh. Các bạn có chanh thì các bạn dùng chanh, không có chanh thì dùng quả chấp cũng được, nghĩa là quả dọc cũng được các bạn ạ. Đó, mình cho nước cốt chanh. Hai quả rồi đấy. Theo các bạn thì nồi cá này có ngon không các bạn? Khi nước sôi các bạn ạ, mình cho nước cốt chanh vào các bạn nhé. Đó. Đây là một trong những cái bí quyết đấy các bạn ạ, để mà kho cá đấy. Khi mà mình cho cái nước cốt chanh này các bạn ạ, là để cho cái xương cá nó nhanh nhừ, mà con cá nó cũng không bị nát bở ra các bạn nhé. Mình kho nồi cá này thời gian là 8 tiếng đồng hồ các bạn ạ. 8 tiếng đồng hồ để cho chế độ nhỏ liu riu. Đây những bác nào mà ăn sơn hào hải vị mà thấy ngấy ngấy rồi thì hôm nay là món cực kỳ ngon để cho các bác lấy lại cái cảm giác thèm cơm và phục hồi năng lượng đấy các bạn ạ. Món cá kho với tất cả nguyên liệu truyền thống kết hợp với cách làm của người miền Bắc và một số công thức đặc biệt của nghề làm cá kho gia truyền
làng Vũ Đại các bạn ạ. Mình áp dụng vào trong cái nồi cá kho, cá giếc kho này. Mình làm đây được khoảng 6 tiếng rồi các bạn ạ. Đun ở chế độ liu riu đấy các bạn nhé. Đun khi nào mà nó cạn nước, nó săn con cá lại là được. Thơm ngon hấp dẫn quá các bạn ạ. Các bạn ơi, món cá kho của mình đã gần hoàn thành rồi các bạn. Nhưng mà mình lại thích ăn cá có nước như này. Mình thích ăn như này để mình chấm với cả cơm cháy các bạn ạ. Đó, các bạn mà ăn cái này ăn với cơm ấy, đặc biệt là cơm cháy rất là ngon. Còn nếu các bạn thích kho khô thì các bạn cứ đun nhỏ lửa liu riu cho mình, đến khi cá khô săn lại thì các bạn lấy ra nhé. Còn bây giờ là mình thưởng thức, nó đang ngon như này mình thưởng thức đã. Một cá kho tuyệt vời các bạn ạ. Mình không thể chờ đợi được các bạn ạ. Quá là nóng lòng mà muốn ăn luôn. Các bạn ơi, đây là món cá kho này các bạn. Cảm nhận của món cá kho này thì rất là ngon. Đây là miếng thịt này các bạn này. Thịt nó quá là ngon, nó bở này, nó cũng không bị nát các bạn ạ. Đó, rất là ngon này. Đấy, trời ơi, ngon quá các bạn ơi. Để mình trải nghiệm cái cá thì như thế nào nhé. Thực sự là mình không thể kiềm được cái cơn thèm nó lên các bạn ạ. Không thể kìm được cái cơn thèm. Đây là thịt của con cá giếc đấy các bạn. Ngon tuyệt vời. Trời ơi, chỉ cần như thế này thôi là đã quá ngon rồi các bạn ạ. Chỉ cần một chén cơm trắng, miếng cá kho như vậy thôi các bạn ơi. Xin mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Các bạn ơi, nếu video hay hoặc bổ ích thì các bạn cho mình xin một like, chia sẻ và đừng quên đăng ký kênh, bấm nút chuông để nhận thông báo những video clip tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.